Một chiếc máy khoan bê tông mini nhỏ gọn như thế này mà các bác có thể khoan lên mũi 12 cho em khoan tường rất là nhanh chóng. Sử dụng động cơ không chổi than nha các bác. Nó sẽ là hai chức năng cho các bác sử dụng. Và khi các bác sử dụng chiếc máy này thì thân máy của nó cũng rất là nhẹ luôn. Đây, các bác cầm mà làm việc trên cao như này, quá là nhẹ nhàng luôn nhá. Xài thì xài cho em là chân pin phổ thông, quá là thông dụng rồi. Các bác có những viên pin của máy khoan, máy cắt, các bác lắp vào sẵn sử dụng thôi ạ. Và với một cái thân máy này thì giá cả của nó cũng rất phải chăng thôi. Các bác đang đi làm cần tìm một chiếc máy khoan bê tông mini nhỏ gọn, không quá nặng thì có thể tham khảo ngay cho em một cái mã khoan bê tông mini của nhà Hucan này nhá.